Hôn nhân bí mật của Triệu Lệ Dĩnh leo thang. Người đàn ông bị nghi ngờ là Triệu Đức Ân. Triệu Lệ Dĩnh không xuất hiện tại lễ trao giải hoa biểu, nhưng cô đã đưa con trai ra ngoài chơi. Và danh tính của người đàn ông đi cùng cô đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Những người gặp cô đều nói rằng cô có khuôn mặt nhỏ và siêu gầy, con trai cô trông giống mẹ. Và sự tương tác giữa hai mẹ con rất nồng nhiệt. Cô đã tập trung vào sự nghiệp của mình trong những năm gần đây và có tin đồn rằng cô đã bí mật kết hôn với đạo diễn Triệu Đức Ân. Nhưng người hâm mộ cho rằng đó là chuyện nhảm nhí. Vào thời gian rảnh rỗi, các tác phẩm của cô là lời thú nhận thẳng thắn nhất của cô. Vào đêm trao giải hoa biểu, Triệu Lệ Dĩnh đã không xuất hiện vì cô không được đề cử, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã bị chụp ảnh đưa con trai ra ngoài chơi vào ngày hôm đó, và cũng bị cư dân mạng bắt ông đi cùng cô cũng gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc áo khoác xám rộng rãi, quần jean, giày trắng và đội mũ xanh vào ngày hôm đó. Những người theo dõi Triệu Lệ Dĩnh đều biết Triệu Lệ Dĩnh quả thực đã giữ kiểu tóc này trong suốt thời gian này, cô cũng rất thích đội mũ xanh. Người gặp Triệu Lệ Dĩnh cho biết. Anh gặp Triệu Lệ Dĩnh trong buổi đi chơi, vì lúc đó Triệu Lệ Dĩnh cách anh vài mét, không đeo khẩu trang nên nhìn thấy mặt cô. Người gặp cô cho biết, người nổi tiếng rất dễ nhận dạng. Bản thân Triệu Lệ Dĩnh có khuôn mặt rất nhỏ, siêu gầy. Nhưng vì không muốn Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy không thoải mái nên người gặp cô không làm phiền cô. Có thông tin cho biết. Lần này Triệu Lệ Dĩnh ra ngoài cùng con trai Tường Tường. Người gặp cô cho biết Tường Tường trông rất giống mẹ. Trên thực tế, ngay từ năm ngoái khi cư dân mạng đã phát hiện Tường Tường trông giống mẹ và được cư dân mạng đùa là phiên bản nam của Triệu Lệ Dĩnh. Điều đáng nói là Triệu Lệ Dĩnh không theo dõi con. Triệu Lệ Dĩnh dừng lại trên bãi cỏ và quan sát, trông rất thận trọng, trong khi Tường Hương vẫn đang đi xuống cầu thang. Tường Hương mặc một bộ đồ thể thao màu đen, đội mũ xanh và đi giày trắng ngày hôm đó, trông rất phong cách. Có một người đàn ông khác phía sau anh, người này ăn mặc giống hệt anh. Cũng mặc quần áo màu đen với giày trắng. Một số cư dân mạng tò mò về danh tính của người đàn ông đi cùng họ và suy đoán rằng anh ta có thể là đạo diễn Triệu Đức Ân. Bởi vì chỉ vài ngày trước, một số cư dân mạng đã gặp Triệu Lệ Dĩnh và trong một buổi hẹn hò tại một trung tâm mua sắm ở Thượng Hải. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện mà không trang điểm và rất thoải mái. Triệu Đức Ân Triệu Lệ Dĩnh, và ngôn ngữ cơ thể của anh ta khá thân mật. Sau đó, có tin tức rằng Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân đã bí mật kết hôn. Nếu vậy, việc Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân đưa Tường Hương đi chơi cũng là điều bình thường. Người gặp Triệu Lệ Dĩnh cũng tiết lộ rằng địa điểm họ gặp Triệu Lệ Dĩnh là một vùng ngoại ô rất xa xôi. Và họ không ngờ rằng một ngôi sao sẽ xuất hiện. Tất nhiên, một số người cho rằng Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân chỉ là đối tác, và người đàn ông chỉ đơn thuần ngưỡng mộ người phụ nữ. Thật là vô lý khi chèn một bộ phim tình cảm cho cả hai vì một bữa tiệc. Lần này Triệu Lệ Dĩnh đưa Hương Hương đi du lịch, và người đàn ông đi cùng cô có thể chỉ là một nhân viên. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên đưa con trai ra ngoài chơi. Cách đây không lâu, cô đã bị chụp ảnh khi đi mua sắm cùng con trai. Con trai trong cửa hàng đồ chơi, sau đó đưa con trai đi ăn. Cảnh tượng rất ấm áp. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với công việc trong những năm gần đây, cô thường xuyên đưa con trai ra ngoài vào thời gian rảnh rỗi. Ngoài những bức ảnh gặp gỡ của cư dân mạng, cô cũng đã đăng ảnh hai mẹ con nhiều lần. Tất nhiên, so với nhiều bà mẹ công sở bình thường, Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu danh sách 85 bông hoa, thời gian dành cho con cái của cô đương nhiên ít hơn. Có lẽ vì thế, Triệu Lệ Dĩnh sẽ mua một giỏ quà khi đi mua sắm cùng con trai. Nghĩ lại, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn không có thời gian dành cho con cái, vậy thì làm sao có thể vừa làm việc vừa yêu đương, chứ đừng nói đến chuyện kết hôn trong bí mật. Về tin đồn liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân, các bên chưa bao giờ phản hồi tích cực. Người hâm mộ có xu hướng cho rằng đây là
Triệu Lệ Dĩnh đã tập trung vào sự nghiệp của mình trong những năm gần đây và liên tiếp cho ra mắt những tác phẩm được đón nhận nồng nhiệt như Phong thổi nửa mùa hè và Hạnh phúc vạn nhà. Cho dù có tình cờ gặp cô khi đi du lịch cùng con cái thì cũng chỉ là một lần lén lút trong lịch trình bận rộn. Có lẽ đối với người phụ nữ chăm chỉ này, thời gian dành cho con cái giống như thời gian rảnh rỗi bị đánh cắp, và các tác phẩm của cô chính là lời thú nhận thẳng thắn nhất của cô. Triệu Lệ Dĩnh không tham dự lễ trao giải hoa biểu. Hối hận vì thực lực hay giải thưởng. Sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh tại lễ trao giải hoa biểu đã gây ra những cuộc tranh luận gay gắt. Trên con đường chuyển mình từ một ngôi sao giao thông thành một diễn viên quyền lực, cô đã sử dụng các tác phẩm như Pizza và Atiso 20 để chứng minh rằng vinh quang thực sự là sự công nhận của khán giả dành cho vai diễn chứ không phải số lượng cúp. Gần đây, sự kiện được chú ý nhất trong ngành giải trí chính là giải thưởng hoa biểu. Thảm đỏ đầy sao và tiếng reo hò vang dội của người hâm mộ tạo nên một khung cảnh vô cùng sống động. Tuy nhiên, giữa sự ồn ào náo nhiệt, sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh giống như một hòn đá ném vào mặt hồ tĩnh lặng, gây nên những gợn sóng và trở thành chủ đề bàn tán của mọi người sau bữa tối. Vị thế của giải thưởng hoa biểu là không thể bàn cãi. Ngay khi danh sách đề cử được công bố, nó đã gây nên cuộc tranh luận sôi nổi. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh không có tên trong danh sách? Nhìn lại những năm qua, có vẻ như nam diễn viên sau 85 tuổi này đã có những bước tiến lớn. Gió thổi giữa hè và Hạnh phúc muôn nhà là loạt phim đối diện với hiện thực đã giúp cô chuyển mình thành công. Đặc biệt trong Điều 20 của đạo diễn Trương Nghệ Mưu. Vai diễn người mẹ giải thưởng Bách Hoa cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất mà còn được đề cử giải Kim Kê. Xét về mặt logic, tên của bà cũng nên được đưa vào giải thưởng hoa biểu. Nhưng thực tế là tên ông không có trong danh sách đề cử và cũng không thấy ghế khách mời của ông đâu cả. Điều này thực sự khó hiểu. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại vắng mặt? Lý do đằng sau điều này có lẽ không đơn giản như vẻ bề ngoài. Một số người suy đoán rằng đây là vấn đề liên quan đến ngày phát hành của bộ phim. Mặc dù Điều 20 đã thu hút được nhiều sự chú ý, nhưng vẫn chưa chính thức ra mắt công chúng và có thể đã bỏ lỡ vòng tuyển chọn. Giải thưởng hoa biểu có yêu cầu nghiêm ngặt về ngày phát hành của bộ phim. Một số người khác cho rằng, chiến trường chính của Triệu Lệ Dĩnh vẫn là phim truyền hình. So sánh với các tác phẩm điện ảnh khác, lượng tác phẩm cô tích lũy được vẫn còn chưa nhiều. Tất nhiên, cũng có câu nói là có sự xung đột trong lộ trình. Có thông tin cho biết cô đang bận rộn quay bộ phim mới và rất khó để cô có thời gian. Tuy nhiên, một suy đoán thuyết phục hơn là Triệu Lệ Dĩnh hiện đang chú ý nhiều hơn đến chất lượng tác phẩm của mình và mong muốn hoàn thành quá trình chuyển đổi một cách kín đáo. Cô và nhóm của cô luôn tuân thủ khái niệm sử dụng tác phẩm để tự nói lên chính mình, giảm sự phơi bày và tập trung vào việc khắc họa nhân vật. Nói một cách thẳng thắn, cô ấy có thể không muốn tham gia vào các cuộc tranh cãi về nhiều giải thưởng khác nhau, nhưng lại chọn cách sống thực tế và tập trung vào sự nghiệp diễn xuất của mình. Nhưng liệu đây có thực sự là sự thật? Nhìn lại, trong đoạn giới thiệu quảng cáo cho giải thưởng hoa biểu, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện chung khung hình với Huệ Anh Hồng và Lý Canh Hy với tư cách là nữ diễn viên duy nhất sau thập niên 80. Nhiều người hiểu đây là tín hiệu cho thấy việc đề cử sắp diễn ra. Không ngờ động thái này sau đó lại gây ra tranh cãi. Một số người tin rằng bà đang làm giảm cơ hội đề cử của Mã Lệ. Bạn biết đấy. Trong Điều 20, vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh không nhiều nhưng sức lan tỏa và quảng bá lại ngang ngửa với vai chính. Điều này khiến một số cư dân mạng đặt câu hỏi liệu cô có y việt vị hay không. Từ một ngôi sao giao thông trở thành diễn viên quyền lực, những khó khăn mà Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua khiến người ngoài khó có thể tưởng tượng được. Cô ấy xuất thân từ vùng nông thôn, trình độ học vấn thấp và từng làm việc trong lĩnh vực bán hàng. Với những bản hit Lục Trinh truyền kỳ và Hoa Du Ký, cô đã trở thành ngôi sao thu hút lượng truy cập hàng đầu. Sau đó, anh đã chuyển mình thành công với Now In Your Destiny và Wind Blow In Điên thực lực.
Mỗi bước đi của cô ấy đều đi kèm với sự nghi ngờ và đột phá. Trong những năm gần đây, cô đã giảm bớt sự xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ và tập trung vào việc sáng tác các tác phẩm dựa trên hiện thực. Ngay cả trong Nghe hạnh phúc muôn nhà, cô đã cởi bỏ lớp trang điểm và xuất hiện với khuôn mặt không trang điểm, đối mặt với sự bàn tán của khán giả về sự thay đổi ngoại hình của mình. Tinh thần hy sinh bản thân vì vai diễn này thực sự hiếm có. Như giáo sư Lý Hồng của Học viện Hí kịch Trung ương đã nói, kỹ năng diễn xuất của cô ấy đã được cải thiện từ tạm ổn lên xuất sắc. Dư luận đang có nhiều ý kiến trái chiều về sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh. Những người ủng hộ cô tin chắc rằng khả năng diễn xuất của cô không còn cần phải được trao tặng giải thưởng nữa. Từ Bán Hà kiên cường và dũng cảm trong Ngày gió thổi trên Pinellia, và Hát Tú Bình đau khổ trong Ngày điều 20 và chân thành của họ. Giải thưởng chỉ là phần trang trí trên bánh thôi, vai diễn là minh chứng tốt nhất cho giá trị của một diễn viên. Những người phản đối chỉ ra rằng luôn có một định kiến vô hình nào đó đối với các diễn viên truyền hình trong ngành công nghiệp điện ảnh. Giải thưởng Hoa biểu có thể ưu tiên những tác phẩm có chủ đề chính thống hoặc của các nhà làm phim kỳ cựu. Sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh có thể phản ánh một số quy tắc ăn sâu trong ngành nhìn chung. Sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh có thể là một sự kiện ngẫu nhiên, nhưng nó cũng phản ánh sự hiểu biết rõ ràng của cô về sự nghiệp của chính mình. Bà diễn giải sự kiên trì và trách nhiệm của một diễn viên thông qua những hành động thực tế. Vinh quang thực sự không nằm ở số lượng cúp mà nằm ở sự công nhận vai